Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Ok, xin chào anh em và chào mừng anh em đến với series game mới của mình mang tên Kingdom Come Deliverance. Đây là một tựa game lấy bối cảnh từ Trung Cổ và chúng ta cùng nhau khám phá xem tựa game này mang lại cho chúng ta những điều gì hay ho nhé. Rồi, let's go. Chúng ta sẽ chơi luôn chế độ khó nhất đi. Game bắt chúng ta chọn hai cái kiểu như là nỗi sợ trong cuộc đời, ít nhất là hai. Thì ở đây chúng ta có rất nhiều những cái nỗi sợ khác nhau, thì cứ áp vào bản thân đi. Như là mình ngày xưa mình cũng hay mơ ác mộng, mình chọn một cái ác mộng, và mình cũng bị một cái là sợ máu, nhìn thấy máu là cũng hơi bị chóng mặt đó. Thì chọn hai cái thôi, bởi vì đây đều là những pơ tiêu cực, chúng ta không nhất thiết. Cái chọn bệnh sợ máu này có thể là sẽ ảnh hưởng đến cái việc là chúng ta đánh nhau sau này, chúng ta bị chảy máu, nó cũng sẽ rất ảnh hưởng. Nhưng mà kệ thôi. Ok, chúng ta sẽ tiếp tục. Warhorse là một nhà phát triển game của Ba Lan. À không phải Ba Lan mà là Cộng hòa Séc thì đúng hơn. Đó, và game lấy bối cảnh thế kỷ thứ 15. Thời kỳ cái giai đoạn mà vương quốc Hungary xâm chiếm vương quốc Bohemia. Bohemia hiện tại thì đang là trực thuộc chư hầu của đế quốc La Mã Thần Thánh, và vua của Bohemia cũng đồng thời là hoàng đế của đế quốc La Mã Thần Thánh. Thế nhưng mà đời vua Wessex của La Mã Thần Thánh thì đang rất là nhu nhược và đã bị vua Sigismund của Hungary mà bắt cóc, và ông ta mở những cái cuộc xâm lược vào đất nước của Bohemia làm bàn đạp cho ông ta có thể lên ngôi hoàng đế của La Mã Thần Thánh. Bối cảnh đang là rất là căng thẳng. Silver Scarlet năm 1403. Đây là mốc thời gian khá là xa so với mốc thời gian trong CORSAIR King 3. Không khí của thời Trung Cổ. Nice. Tiền đồn ở trên đồi, dưới là trồng trọt chăn nuôi. Rất chuẩn bài. Khai thác mỏ. Kỵ sĩ giáp trụ sáng loáng cưỡi ngựa.
Quá tuyệt. Ruộng đồng. God bless. Same to you. Today's a scorcher. Well, husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Đây là bản Việt hóa Google dịch thôi, nhưng mà I need him to run some errands. mình test He thì was thấy still cũng khá là ổn, sleeping when I went nên chúng ta có out. thể dùng được. At this hour? Với một tựa game mà lắm thoại như này thì thực sự rất là ngại để dịch. Well, Chúng ta it dùng looks bản like he was out Việt hóa này là all cũng đủ evening, dùng drinking like a lord. để hiểu về cốt truyện của game. Go and get the lazy bones up then. Quick clout round the ear should do it. Có vẻ cái giai đoạn này thì người Hungary rất là mạnh. Get Nó up khiến cho người now. Đức của La Mã Thần Thánh đang rất là lo lắng, lo sợ ấy. Tuy rằng là mang danh là đế quốc nhưng mà sức mạnh quân sự hiện tại thì đang không bằng Hear Hungary. that? You'd better not vex him. Với cuộc xâm lược của Hungary như này thì đế quốc La Mã Thần Thánh cũng đang gặp khó khăn. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? It's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Game có khá nhiều hướng lựa chọn. Well, I hope Thì you ngoài didn't fill your tôi head with ngoài một hiệp nonsense. sĩ sức mạnh ra chúng ta nên chọn thêm Well, tài nói I've nữa. got a feeling there's Tôi something nghĩ nó you're rất not là quan telling trọng. me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious looking character with a sword who turned up in town recently. Bà mẹ thì đang nghi ngờ rằng là một cái người mang kiếm ấy, một người hiệp sĩ mang kiếm mới đến trong thị trấn này đã dạy kiếm cho Henry, và chính vì người đấy mà Henry bị thương. Thì với chọn an toàn nói thì Henry có thể lấp liếm được cái việc đó với mẹ mình. You think he's teaching me sword fighting, don't you? Và cha của Henry Well, thì you've là forgotten người to me. có tư tưởng là không dạy kiếm thuật I'm cho not con trai. lying to you, ma. All right then, if you say so. Và điều đấy thì Don't làm cho mean to Henry khá là pry, khó chịu. But you know your father takes a dim view of such things. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tới gặp cha của mình. Tựa game này cũng là một tựa game mang hơi hướng sinh tồn. Chúng ta cũng có đói và khát và cũng có mệt. Nên chúng ta cũng phải để ý đến mấy cái đó. Và đồ ăn trong này nó cũng có thể hỏng được. Thôi chúng ta cứ lấy hết đi. Lúc đầu game thì cái gì cũng phải đập. Đó, lấy hết. Ngô.
Cà rốt. Cà rốt và cải bắp này chắc chắn là nhập từ làng của tôi rồi. Rất nhiều táo. Đó, có một cái kho bị khóa chúng ta cũng không được. Hành. Nhà tích trữ khá nhiều đồ ăn, thức uống. Ok. Trong chế độ hardcore chúng ta không thể tự động lưu được, mà chúng ta chỉ có thể lưu bằng cách uống cái snap, ngủ trên giường. Nhưng nếu mà dùng mod thì vẫn có thể lưu được. Ok, như vậy là chơi chế độ này chúng ta phải rất là cẩn thận. Tấn công với ở chế độ hardcore, tấn công với nhiều kẻ thù cũng rất là gặp khó khăn. Ok, ở chế độ hardcore thì chúng ta sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Nhưng kệ đi, cứ thử thách bản thân thôi. Rồi đi gặp cha rồi. Đó. Cái bối cảnh thì trung cổ luôn là cái gì đấy rất là khiến mình rất là hứng thú nhé. Rồi, trong các lâu đài của các lãnh chúa xưa thì luôn luôn là sẽ có một nhà của thợ rèn, bắt buộc phải có một nhà của thợ rèn và một nhà của người thợ giày. Cái này rất là quan trọng. Rồi nói chuyện với cha. At least you're up, that's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzig, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, Rồi chúng ta phải đi mua charcoal, than. crossguard. Và tiền mua than thì chúng ta phải đi đòi nợ. And ale. Và chúng ta Stop phải off at lấy the một tavern on your way cái cán home. kiếm từ trong lâu đài. Going there anyway Và to see that girl ghé các quán of rượu, yours. mua Make sure một the chai ale's bia, still cool một cốc from the bia. cellar when you get back. Và là bia My lạnh. name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Ok. Rồi chúng ta sẽ vào chỗ lâu đài để lấy cái cán kiếm đã. I'll be with you. I'm with you, Henry. How are you?
Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and grip. Father had them engraved in Sasau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Như vậy là cha của Henry đang rèn một cây kiếm rất Shut là up tốt, and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. một thanh bảo kiếm. Right away, your lordship. Có vẻ như là cha của Henry là một thợ rèn tài năng. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. I could do with a bite to eat. Ok. Chúng ta có thể đi luyện kiếm và đi đòi nợ. Ok. Từ game này cũng cho phép chúng ta đi ăn trộm. Hiện tại chúng ta chưa có tiền để có thể đi mua được đồ. Hey, Henry's come to see us. Hey, Pip! Have you recovered from yesterday's great wound? That was nothing. Except Mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is... Như vậy là cái vết thương của Henry chắc chắn rõ ràng là do luyện kiếm mà thành, và cậu ta đã lấp liếm được cái việc đó với mẹ mình. Và Henry có vẻ như là một người kiểu như là rất là hướng ngoại, muốn tìm hiểu thế giới bên ngoài chứ không muốn gò bó trong cái thành này. Rồi, và cái người luyện kiếm này của mình thì có vẻ như ngày mai là sẽ đi rồi, nên là đây sẽ là ngày cuối ông ta dạy mình. Ok. Và chúng ta sẽ đi theo ông ta để luyện kiếm. Ồ, đây là khu vực tử hình này. Đây là khu vực tử hình các tội phạm. Ồ. Ngôi làng, cái khu thành này cũng khá rộng. Ở đây tôi nghĩ chắc phải tầm 2 đến 30 hộ dân. Khá là to. Không biết là trong Medieval Dynasty tôi có thể xây dựng được một ngôi làng kiểu như này không nữa. Beautiful. So, can we get started? Chúng ta có thể. Good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Very well. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. Rồi, đi xung quanh. All right. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Very good. Very good. Good. Very good. Good. The point of the blade is for stabbing. Try it a few times. Mũi kiếm để đâm. Good. Now you're getting it. Good. Good. Let's try something else. One strike, I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time.
As soon as you land one blow, follow it with another. Ok, chúng ta sẽ làm một chuỗi liên hoàn vừa chém vừa đâm. Nice. Chém nhiều chúng ta sẽ bị mệt đấy. Oh shit. All right, that's enough. I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. Ok, như vậy là xong nhiệm vụ hướng dẫn kiếm. Bây giờ chúng ta phải đi đòi nợ Kunes ở điểm C. Rồi. Chúng ta đang ở chỗ đấu kiếm này và chúng ta sẽ đi ra điểm C này. God be with you, Kunesh. What do you want? My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. Trả tiền I đi. know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. Ok. Ở trong tựa game này chúng ta có thể chọn những hình thức để nói chuyện. Thì hiện tại ở đây anh em thấy ý rằng điểm nói chuyện của Henry là 3. Còn cái trái tim với cái vương miện kia tôi chưa biết là cái gì. Còn hai cái thanh kiếm đó là để đánh nhau. Còn của Kunet là chúng ta không biết, hỏi chấm. Nếu mà điểm Kunet, nói chuyện của Kunet là 4 ý, thì nếu mà mình chọn cái chức năng nói chuyện như này thì mình sẽ thua và mình sẽ thất bại. Nhưng mà nếu mà Kunet thấp hơn 3 thì mình sẽ thành công. Nhưng mà Kunet là một tên là say rượu, và tôi nghĩ rằng một tên nát rượu thì khả năng nói chuyện nó sẽ không thể nào mà cao được. Nên chúng ta có thể chọn cái này để dùng với Kunet, tôi nghĩ là sẽ thành công. Look, I know things aren't easy. The wife ran off, booze is dear these days, and you're as much use as a square wheel. It's no wonder you're short of coin. But a debt's a debt, and I can't leave here without something. If I had anything to give, I'd give it. But I've got nothing. So leave me in peace. Như vậy là chúng ta nói chuyện thành công. Và Kunet bảo rằng là chúng ta có thể tùy vào đây mà lấy cái gì thì lấy, mà không sợ bị ấy. Trong tựa game này thì cái việc đột nhập vào nhà người khác mà bị phát hiện cũng rất là phiền phức. Nhưng mà với việc Kunet đồng ý cho chúng ta vào thì chúng ta cứ vào thôi. Ăn luôn vì đang hơi đói. Rồi. A locked chest. I'll need a lockpick to get into that. Mình cần một cái lockpick Fritz từ might thằng have one. Priest. Như vậy là vào đây chúng ta có thể mở được, nhưng mà chúng ta có thể mở được hòm nhưng mà phải cần chìa khóa của thằng Fritz, có lẽ là thằng bạn của Henry. Và chúng ta có thể tìm thấy họ, tôi nghĩ là ở trong trong quán rượu. God be with you, Henry. I've got everything you need. Một than thì hiện tại là chúng ta chưa thể bán được gì cả, nên chúng ta chưa thể được than. Chưa có tiền. You can't be serious, Deutsch. In insulting our king. What insult? I say only the truth.
Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts, traitors. Now even the Pope God be with is you, opposed Henry. to your king. I'm with you, Matthew. Có vẻ như là cuộc tranh cãi giữa hai người, một bên là ủng hộ vua Wessex của Bohemia, một bên thì ủng hộ vua của Hungary, Sigismund. Someone has to bring order and reunite the empire. Ông áo xanh lá cây này có vẻ là theo phe của Hungary. And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he'd have you whipped like a dog. Radzik, lãnh chúa của cái thành mình đang ở đây, là người trung thành với vua của Bohemia. South Bohemia is with Sigismund And don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Có vẻ hiện tại là vua của Hungary rất là mạnh. Thành ra là hội đồng của thánh chế Đức đang ngả về hướng của vua Hungary. Deutsch has gone too far. Ông ta có vẻ có trong tay một đội quân rất là mạnh. Deutsch is an idiot. Nhưng mà ở cái vùng đất này thì họ vẫn theo trung thành với vua của họ, vua Wessex. Fred đây rồi, Fred ở này. Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. Come on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal, are you with us? Tôi sẽ giúp, nhưng mà tôi cần sự giúp đỡ lại. Đó chính là sự giúp đỡ về lấy chìa khóa để ấy đấy. All right, I'll do it. But then you have to give me a hand with something. What do you need? Kunesh owes money to father and doesn't want to pay. I tried talking to him, but he wouldn't listen. I need more than words to get coin out of him, and I can't handle it on my own. No problem, we'll back you up. Just as soon as we're done plastering Deutsch's house. I'll be happy to sort out that drunken oaf. Alright, let's go while Deutsch is still sitting safely in the tavern. Ok. Rồi bây giờ đi ném phân vào nhà của thằng Ducky đấy. Thằng ủng hộ vua Hungary. Đây cái nhà sơn trắng này, chắc cái nhà của nó đây. Good health to you, Henry. Thảo luận kế hoạch. So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Why? The Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go and lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. Rồi đi dụ cô vợ của ông kia đi chỗ khác. What do you want, lad? Chồng của cô đang gây rắc rối. I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well,
Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Ok, thành công dụ vợ của ông ta đi. Listen, there's this locked chest I need to get into. Really? An honest trade not good enough for you anymore? It's just that someone has something that doesn't belong to him, and I want to take it back. If you say so. It's not skin off my nose anyway. I've got some lockpicks you can have. God save you, But if you Henry. get caught, you didn't get them from me. Yeah, never heard of you. Thanks, Fritz. Ok, như vậy chúng ta lấy được 4 móc của Fritz. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund. Woohoo! Eat shit, Docious. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Horse sons! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbigniew? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German Cái văn fashion. hóa ở đây có vẻ văn hóa của người Séc và nó có vẻ không thích văn hóa của người Đức. Cộng thêm là việc người Đức ngả về hướng vua Sigismund của Hungary là càng gây thêm cái mâu thuẫn ở đây nữa. Trong câu nói thì lúc nào cũng thấy cà kịa. Shit! What What's the matter? Stop right now! The catch pole is on his way. Damn! Let's go! Run, you cowards! Té. What? Welcome, Henry. Hello. Tôi không nhìn thấy thanh thể lực của tôi, có vẻ như chơi chế độ hardcore là chúng ta không nhìn được thể lực của mình. Đó, có vẻ chúng ta sẽ không bị bắt đâu. Ok, xong cái quét chạy. Bây giờ có chìa khóa rồi, chúng ta sẽ chui về nhà của thằng Kunet đấy để mở cái hòm này ra. I feel quite hungry. Ok.
Oh shit. Oh shit. Oh my god. Oh shit. Mở khóa siêu khó luôn. Thế này thì tôi phải... Thế này chúng ta không thể nào mở được ở đây, chúng ta đành đi gặp bọn bạn của mình để nhờ bọn chúng giúp việc đòi nợ. Well, we sorted that Deutsch out. That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung? Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. Tôi cần giúp đỡ với Kunes. Sure, mate. You helped us, so we'll help you. Let's get to it then. Đó, tôi cần những người anh em đến đây để lấy chìa khóa hòm. Kunesh, get out here, you old goat. I've something to show you. What the fuck are you here for? You want me to take a whip to you or call a catch pole? Just try it, you old drunk. Curse it! I'll send you straight to hell. Đánh đi. Enough! I give up. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You understand? Sorry, bởi vì tôi không thể nào mở được cái hòm nên tôi đành phải dùng chiêu này. Dùng hết mở khóa nhưng không dùng được gì, không mở được nên đành phải lấy thôi. Trong nhà em chỉ có mỗi một cái búa. Khá là nghèo. Khá là nghèo mà rất là nghèo luôn. Dìu này. Rồi như vậy là tôi đã lấy xong búa và dìu rồi. Còn gì đáng giá nữa không? Cũng không còn gì nữa rồi. Như vậy quét tiếp theo, quét của chúng ta chỉ còn là mua than và mua bia. Ở tự game này chúng ta có thể mặc cả được nên tôi trước khi làm gì đó chúng ta nên xếp lại. Và trên chế độ hardcore chúng ta chỉ có thể xếp được bằng cách uống cái thứ nước này. Không phải nước này. Đây, snap đây. Tiếp tục. Chúng ta có 3 lọ thôi nên nhớ rất cẩn thận. How are you? Rồi chúng ta sẽ mua than ở đây. Tôi cần mua 10 cái than. Và chúng ta sẽ trả giá. Mặc cả. Discuss the price. Sure, why not? Việc trả giá sẽ theo hai hướng: mua được giá rẻ hoặc bán được giá cao. Bạn chọn số tiền bạn muốn được trả hoặc ấn W và ấn S xác nhận E. Nếu không thành công thì lái buôn sẽ làm một đề nghị khác và chờ bạn phản hồi. Ok.
Nếu mà cái này nó không thể trượt được theo hướng lên hướng xuống thì tức là lái buôn không có tiền. Cái hình dưới này là hình thái độ của lái buôn. Và mỗi cuộc giảm giá, trả giá không thành công thì chúng ta sẽ giảm thân thiện với nhau hơn. Hiện tại lái buôn không có tiền. Nên có lẽ tôi sẽ bán đồ ở đây đi. God be with you. Tài sản của lái buôn là 20 này. Chúng ta có thể bán đi. Tôi có thể lên level này. Bẩn thì sẽ bẩn thì nó sẽ nói chuyện với phụ nữ tốt hơn, nhưng mà bù lại sẽ bị phát hiện khi đi ăn cắp. Tôi có thể áp được một điểm ở đây. Cũng chưa có gì thế hợp lý để áp vào đây, người ta cứ kệ đã. Mà tại sao tôi không bán được đồ ở đây nhỉ? Hình như là Greetings. Đúng rồi, như thương nhân nào thì mới bán thức ăn đến đấy. Như thương nhân thức ăn thì chỉ bán thức ăn này. Tôi bán mấy cái này đi để lấy chút tiền. Thương nhân này có 80 vàng. BD như tôi nhặt được ở trong kho. Nên chúng ta chỉ giữ lại ít táo thôi. Trả giá. Can we do something about the price? Naturally. Này là ấy rồi, chúng ta sẽ Is this enough? It'll take more than that to persuade me. Nhưng mà chúng ta sẽ bán được với khu này là 20.5.
Well, that's a decent price. Ok. 20.5. Tốt. Rồi bây giờ tôi có thể đi mua than. Tôi sẽ mua 10 than. Và chúng ta sẽ trả giá cho đống than này. Mua rẻ bán đắt. Giờ chúng ta sẽ hạ giá của cái này xuống là 6 vàng. Chúng ta chỉ cần trả 6 vàng thôi. Is this enough? Giờ đã đủ không? Well, now a little more and we'll shake on it. 6.6 6.5. Tôi nghĩ là 6.5 là tôi đồng ý. Finally, a reasonable sum. Ok. Rẻ hơn một chút. Rồi như vậy mua túi tan xong, chúng ta vẫn còn 14 đồng vàng. Búa và rìu chúng ta vẫn giữ được. Búa và rìu chúng ta có thể bán được. Và tôi nghĩ cứ để đấy thôi, cũng chưa cần phải bán đâu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào quán. Quét cuối cùng của chúng ta là vào quán bia để mua rượu. Vào quán bia để mua rượu. Ok. Ok. Trong game này chúng ta cũng khá tự do trong cái việc là đi ăn trộm, nhưng mà rất cẩn thận. Barracuda. God save my lovely. You're looking well today. You too, handsome. What brings you here? Điều gì mang em tới đây? Đó chính là em. Your beauty, of course. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? Một cái bình nước cho cha. I need ale for father. Bia đấy. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. Đúng rồi. But of course. Thời này ướp lạnh là phải để trong hầm nó mới lạnh được. Here you are. Thanks. It's on me today. You can pay me back this evening. Trả bài vào buổi tối. Out of the question. Here you go. Nice. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Vaniak? Vaniak đang tìm mình. I suppose. He is a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just Có vẻ như Barracuda, người yêu của mình cũng không thích mình luyện kiếm. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Buổi tối có gì đó đặc biệt đó. Now what would that be? Your favorite Savior Schnapps. Snap. Thêm một cái hồi điểm lưu. Tốt. Nice. Nice. Oh, 5 bình luôn. I love you, Barracuda. I love you so much. Em đúng là thiên thần của anh. 5 lọ cộng thêm 2 lọ của chúng ta nữa. Như vậy chúng ta có thể giúp cho chúng ta lưu game rất là dễ dàng hơn. Beautiful. Chúng ta có nên lấy gì ở đây không? Tôi không có cái cậy khóa rồi. Khóa té có đây rồi.
Rồi, như vậy là xong. Thức ăn. Đây đều là đồ cướp nên chúng ta không thể bán được, nên chúng ta cứ ăn cái gì chúng ta có thôi. Rồi, đi về gặp cha. Tốt, mọi việc rất là ổn. Mệt. Tuyệt thật, đúng là không khí thời Trung Cổ. Giá bắt được xuyên không về thời kỳ này nhỉ. Gần gũi với thiên nhiên. Quá là hay. Rồi, cha của mình. Những thứ cha cần đây. Ok. I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. Một cái cán ngang của kiếm. Damned if I know. Beautiful. Chạm khắc rất là tinh xảo. Ở thời kỳ này mà chạm khắc được như này rất là tinh xảo luôn đấy. Không dễ gì mà làm được ở thời kỳ này đâu. Cả cái chuôi kiếm. Nice. Cái chuôi kiếm rất quan trọng nhé. Cái chuôi kiếm giúp cho chúng ta cân bằng thanh kiếm lúc chúng ta cầm. Cái sức nặng của cái chuôi kiếm, cái tròn tròn này nó gắn vào cái đuôi kiếm ấy, nó sẽ giúp cho chúng ta cân bằng được cái thanh kiếm. Nó không bị nếu mà thanh kiếm nó không bị nặng và nó không bị ngả ra đằng sau ấy, khi chúng ta cầm như này thì nó sẽ không bị ngả ra đằng sau, nó sẽ cân bằng. Nên cái chuôi kiếm cực kỳ quan trọng. Really? Because I'm pretty sure you and your friend threw dung at Deutsch's freshly wiped. Cha biết mình ném phân vào nhà hàng kia rồi. It was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he? You can go and clean up the mess you made and apologize to him. Cha đang bắt mình đi dọn dẹp và xin lỗi. Well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. Then we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught, making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish and what? You turn into a common thug. Mặc dù cha mình biết là thằng Dutch đấy nó lan truyền những thông tin rác, nhưng mà ông không muốn mình trở thành một tên tội phạm. Khi muốn thuyết phục ai đó rằng họ sai, thuyết phục bằng miệng chứ không phải là dùng nắm đấm. Ok. Ông bố này đang cố dạy Henry cách ứng xử. Furnace is ready. Right, we'll do the grip. Có vẻ như cha của Henry là một người khá là thông thái. Một thợ rèn tay ba và là một người khá là thông thái. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Do it. Phải nung nóng nó ra rồi mình nhét vào đây à? Khéo bỏng đấy. Good. Once more. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Father, why did you leave Prague?
Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague, and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Đời vua Charat Better by có lẽ một đời vua rất là thịnh vượng. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once a 1,000 years. What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. Wessex có vẻ là một vua không giỏi, nhưng mà Sigismund thì có tồi tệ hơn. Đó là cái nhận định của trai Henry. Có vẻ như ở đây cũng không ai thích Sigismund mấy. Quá đẹp. Sau rồi chúng ta sẽ bọc ra ở cái chỗ cán kiếm. It's magnificent. Cái kiếm thật là tuyệt. It is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Rồi, đi lấy đồ cho cô này. Đâu vậy? Chúng ta có luôn trong này này. Cái này như chúng ta lấy từ lúc đầu. Cái này như là đinh chứ không phải là móng tay, ở đây nó dịch là móng tay. Được thôi, Google dịch thì cũng không thấy gì nhiều. She's fine. Why do you ask? Just wondering, will you be going to the dance this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Fine lass, eh? Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Thử kiếm à? Cán kiếm bọc ra, trời. Chuẩn thanh kiếm của Trung Cổ. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though.
Cái chém nó cực kỳ khó nhá. Chém làm sao cho cái thân cây này nó không bị rung, nó không bị rung theo cái đường hướng mình chém ấy, nó vẫn giữ và vẫn phải đứt. Đấy, như Henry chém thì cái cây này là sẽ bị rung, nhưng mà lực chém mà chuẩn ấy là không được rung cái cây đấy, và nhưng nó phải bị đứt. Kỹ năng cả đấy, trông rất đơn giản nhưng mà khó phết đấy. Nhát chém là dứt khoát và mạnh. Lưỡi gươm là phải bén. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Svan? True, Sir Radzik. If I'd had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. They certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. It's been an honor, Sir Isma. Have a safe journey to Sasau. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Như vậy người cha của Henry có vẻ có một quá khứ gì đó mà mọi người lại chúa đây biết, nhưng mà có vẻ Henry không biết. Could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. Henry đang muốn thể hiện là mình đang muốn rất đi khám phá bên ngoài. Nhưng cha cậu ta thì có vẻ không thích. And then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Ồ, tiếng tù đánh trận này. Đây là cuộc xâm lược của người Hungary đây rồi. Wow. Thời kỳ này mà huy động được gần này kỵ binh thì tôi thấy cũng khá là nhiều đấy. Chà. Có vẻ như đánh trận ở trong thời kỳ này nó không báo trước hay sao mà nó cứ thế mà đánh. Cướp bóc ấy. Ngựa chắc. Tường này là tường gỗ nên có thể là ngựa phi trước được, chứ nếu mà bình thường tôi nghĩ không thể phi trước được. Razit nợ bố của Henry. Ôi dồi ôi, cửa gỗ thế thì làm sao mà chặn được bọn nó.
chạy vào lâu đài là sống. Bởi vì đánh như này thì nó không thể có những cái thiết bị công thành được. Nên việc đi vào trong lâu đài là an toàn nhất. Còn cái khu ngoài là khu làng, thành ra là nó chỉ được bọc tường gỗ thôi. Ôi, tôi chết rồi. Ông bố bị bắt rồi. Ui trời ơi. Dã man quá. Come on, Hal! You can still make it! Run! Con này không vào trong này. Vào đây. Mainboard. Chúng ta phải chạy tới Mainboard để báo với thành chủ ở đấy, ở đây có cuộc tấn công này. Chà. Cái việc đột kích này thì mục đích là chỉ để cướp bóc ngôi làng thôi, còn hoàn toàn không thể nào công được pháo đài, bởi vì công được một pháo đài thì nó phải cần rất nhiều cái thiết bị đi cùng. Rồi. Ok. Và tập 1 trong series game Kingdom Come Deliverance đến đây là hết. Hy vọng anh em thích series này của mình, và nếu xem thấy hay bấm nút subscribe, nút chuông để ủng hộ mình. Và tập sau chúng ta sẽ tiếp tục cái câu chuyện của Henry, để xem cậu ta đến có thoát được cái cuộc truy sát này không, và có tới được Mainboard không. Ok. Rồi, xin chào và gặp lại. Bye bye.